Tái sinh vào năm 1992, làm ăn có người ganh tị, buôn bán cừu bị phá hoại. Sáng sớm mùng 2 Tết trời còn tối tăm. Võ Tòng đứng ngoài sân hít một hơi sâu. Ngoài mặt sân phủ một lớp tuyết mỏng, tuyết rơi lất phất trong không trung. Võ Tòng đã hứa với Mã Cường sẽ mang 100 cân thịt cừu qua. Dù thế nào cũng phải đi một chuyến xuống khu mỏ. Võ Tòng, tuyết đang rơi mà em còn đi ra khu mỏ nữa à? Em phải đi thôi, em đã hứa với chị và Kim Liên rồi mà. Tối về cho hai người 1.000 tệ tiền mặt. Võ Tòng, nếu tuyết rơi lớn, em không về sớm sẽ nguy hiểm lắm. Em chỉ đi một chuyến rồi về thôi mà. Có gì mà nguy hiểm. Em của chị đã hứa với ông nội, mỗi sáng cho ông nội ăn một quả trứng. Sáng nay em không kịp nấu cơm, phải trông cậy vào chị chăm sóc vợ con em và ông nội rồi. Sáng hôm qua, tôi đi nhà Lý Gia Nghĩa, mang về 2 con cừu non rồi giết thịt. Tiết kiệm thời gian ngày hôm nay, lập tức dùng xe lừa, đi thẳng tới nhà Vương Nguyên Sinh lấy thêm 3 con cừu. Vương Nguyên Sinh, tôi trả 1 cân thịt cừu ra 4 tệ nhé. Trói chân đưa lên xe, cân trọng lượng, trả tiền tại chỗ. Thôi để đó tôi làm luôn cho nhanh. 3 con cừu non nguyên lông nặng 137 cân, trói 4 chân, ném lên xe. Vương Nguyên Sinh nhìn xe lừa. Hôm qua hắn đi khu mỏ than, người ta đồn rằng Võ Tòng mua 2 con cừu của Lý Gia Nghĩa và đã bán hết. 2 con cừu của anh bán ở khu mỏ kiếm được bao nhiêu? Anh kiếm được bao nhiêu tiền vậy? Bọn họ kỳ kèo quá, bán giá thấp, chỉ kiếm được chút tiền công vất vả. Võ Tòng biết rằng kiếm được khoản tiền này chắc có người ganh tị quan sát hành tung mình. Nhưng vào dịp Tết, ai trong làng muốn cầm dao giết cừu? Nếu qua 3 ngày Tết thì không thể đảm bảo được giá nữa, nên nhanh chóng kiếm được khoản tiền này trong vòng 3 ngày. Võ Tòng, có phải anh đã cầm cố vợ rồi phải không? Bị ép buộc phải nhanh chóng kiếm tiền chuộc vợ. Nói bậy rồi, tôi đi đây. Anh chuẩn bị cho tôi thêm 5 con cừu nữa. Tôi sẽ mua tiếp vào ngày mai, ngày mốt. Rời khỏi làng, đi khoảng 2 tiếng tìm nơi trống trải, tìm một nơi sạch sẽ để xử lý 3 con cừu vừa mua được. 3 con cừu non, theo lời yêu cầu của anh Mã Cường. Cầu nguyện trước khi giết mổ. Lẩm bẩm cầu nguyện lung tung. Mổ bụng, lột da, lấy ruột. Không có nước nóng nên ruột không thể lật được. Đóng vào tối mang đi khu mỏ người dân tộc thiểu số sinh sống làm tiếc. Anh Mã Cường ơi, tôi đến rồi. 5 con cừu non, 100 cân thịt. Chúc anh em sang năm mới vui vẻ. Mã Cường hôm nay lên trực ca đầu, một lát nữa mới quay lại ăn cơm trưa. Chị ơi, mang thau nước nóng cho tôi được không? Người phụ nữ mang ra một thau nước nóng lớn. Anh muốn rửa mặt à? Chị ơi, 3 con cừu non tôi giết ngoài đường đó. Ruột gan của chúng phải làm sạch, cần một thau nước nóng. Ê anh em, tuyết rơi đường càng khó đi hơn. Chúng tôi tưởng anh không đến nữa. Hôm qua anh Mã Cường nói sẽ mua 100 cân thịt cừu non. Tôi mới giết cách đây 1 tiếng, coi kìa. Đến đây đi, thịt cừu mọi người cần đây rồi. Không sai, vừa mới giết, chưa pha nước. Chúng tôi muốn nó. Gửi lời chào tới các anh bạn thợ mỏ. Tôi tên Võ Tòng, tuyệt đối không bao giờ pha thêm nước vào thịt cừu. Cân thịt cũng tuyệt đối không thiếu một lượng, nhưng về giá cả, hôm qua đã nói sẽ bán 10 tệ 1 cân, cũng chỉ có tôi lặn lội tới đây vào dịp Tết. 5 gia đình mua hết 5 con cừu non, cộng thêm 2 khúc xương cừu, tổng cộng bán được 120 cân. Sau khi bán xong cừu non, Võ Tòng đang chuẩn bị đi về nhà bằng xe lửa. Anh em ơi, cậu về nhà đi, đừng muộn hơn 4 giờ chiều đấy nhé. Sao thế? Tại sao tôi không được về muộn sau 4 giờ chiều? Anh em ơi, ra khỏi mỏ khoảng 20 cây số có vài tên cướp hoạt động. Chúng sẽ cướp sạch tiền của cậu đó. Cậu vất vả một chuyến rồi bị chúng cướp mất. Thế thì sao được? Cậu có thấy bất công không? Đừng trách tôi không khuyên trước. Nhờ lời nhắc nhở của Mã Cường, Võ Tòng liền nghĩ tới 8 anh em trong mỏ. 8 thanh niên lang thang. Năm trước, ngày mùng 3 Tết, hơn 1.000 tệ của Võ Tòng bị chúng cướp đi. Sau này, năm 1996, toàn quốc triệt phá cướp bóc. 8 anh em trong mỏ bị bắt. 2 người bị bắn chết. Không ngờ chúng lại cướp đường năm nay. Mùng 2 Tết, Võ Tòng muốn về nhà sớm để cùng vợ con và chị gái. Anh Mã, cho tôi để nhờ xe kéo trước cửa nhà anh nhé. Tôi kéo lừa đi vòng qua đường núi tranh chúng. Này anh Mã, biết ai có bán chó con không? Tôi mua về cho con trai nuôi. Nó thích nuôi chó lắm. Không thành vấn đề, để tôi kiếm cho. Mã Cường quay lại đưa Võ Tòng một chú chó con màu đen. Võ Tòng ôm chó con vào lòng, chào tạm biệt Mã Cường cùng mọi người. Võ Tòng đi đường vòng về nhà. Trương Ái Bảo, người hay đánh bài với Võ Tòng, một trong những tên xã hội đen ở Lương Sơn Bạc, thấy Võ Tòng bây giờ không còn tìm mình chơi bài nữa, thậm chí hôm qua còn bán cừu kiếm được không ít tiền. Mắt đỏ lên, nghĩ cách đối phó với Võ Tòng. Bỗng nghĩ ra cách là lôi kéo Võ Quân theo con đường của mình, chạy đi tìm Võ Quân. Anh Võ Quân, tôi có cách hại Võ Tòng, anh có muốn tham gia không? Kể từ khi Võ Quân đánh nhau với Võ Tòng thì trong lòng vẫn luôn ấm ức. Em trai, tôi muốn hắn ta phải chết, bất cứ cách nào cũng được. Anh Quân, vào ngày đầu năm,
Việc giết anh ta là không nên, chỉ cần phá việc làm ăn của hắn là được rồi. Em nói bằng cách nào? Anh Võ Quân, anh bỏ tiền mua 5 con cừu của nhà Vương Nguyên Sinh đang nuôi, rồi em đem bán ở mỏ than, khiến cho việc kinh doanh ở mỏ của Võ Tòng không thể làm được. Bán được tiền, chúng ta sẽ chia đôi. Võ Quân đồng ý ngay, đi theo Trương Ái Bảo đến nhà Vương Nguyên Sinh. Vương Nguyên Sinh nhận 934 tệ của Võ Quân, mặt cười tươi rói, trực tiếp lấy 5 con cừu dành cho Võ Tòng đưa cho Võ Quân. Em trai à, chuyến này vất vả cho cậu rồi, nhớ về trước khi trời tối, anh mời em uống rượu ngon. Anh Quân, hãy chờ tin vui từ em. Trương Ái Bảo kéo xe lừa, cười hì hì đi về phía mỏ than, nhưng hắn không biết rằng điều gì sẽ chờ đợi hắn sắp tới.